Nước Ý là một đất nước tuyệt đẹp và giàu văn hóa bậc nhất của châu Âu, và biểu tượng của đất nước này cũng gắn liền với một vị nữ thần có nhan sắc rực rỡ trong những câu chuyện thần thoại cổ xưa. Mình là Dương và ngày hôm nay hãy cùng mình và Sang tìm hiểu về biểu tượng của đất nước thơ mộng này nhé! Nước Ý hay Italia có vị trí nằm ngay tại trung tâm của khu vực Nam Âu và biển Địa Trung Hải. Vì vậy, đây cũng là trung tâm của thế giới ngay từ thời cổ đại. Một bộ lạc gốc Italy gọi là người Latin đã lập nên vương quốc La Mã vào mốc thời gian huyền thoại năm 753 trước công nguyên và đã phát triển thành một đế chế vô cùng hùng mạnh, chinh phục và thống trị một lãnh thổ rộng lớn từ châu Âu cho đến Bắc Phi và Tây Á. Nhiều yếu tố văn hóa Hy Lạp sau đó được truyền bá đến La Mã và được phát triển đến đỉnh cao của nó. Dưới thời hoàng đế Augustus, thành Rome đã trở thành trung tâm văn hóa, chính trị và tôn giáo của toàn châu Âu trong thời cổ đại, mà những di sản của nó như tiếng Latin, luật pháp và công giáo La Mã vẫn còn tồn tại vô cùng mạnh mẽ đến tận ngày nay. Tuy nhiên, đến thế kỷ thứ 5, đế chế La Mã đã sụp đổ trước sự tấn công của những dân tộc German từ phương Bắc. Châu Âu vì thế cũng bước vào đêm trường Trung Cổ, một thời kỳ suy thoái và tăm tối. Cho đến tận thế kỷ 15, phong trào phục hưng đã bắt đầu tại Ý và các nhà tư tưởng đã đua nhau tìm về những giá trị tốt đẹp, văn minh của nền văn hóa Hy Lạp, La Mã cổ đại. Sau đó, phong trào này đã truyền đến khắp châu Âu và mở ra một thời kỳ mới tiến bộ về khoa học, nghệ thuật, khám phá và nhân văn. Nước Ý hiện đại ra đời vào ngày 2 tháng 6 năm 1946, sau khi đất nước này thoát khỏi chế độ phát xít của tên độc tài Benito Mussolini trong Thế chiến thứ hai. Ngày nay, đây là một trung tâm văn hóa và nghệ thuật của toàn nhân loại, sở hữu số lượng di sản thế giới được UNESCO công nhận nhiều nhất trên toàn thế giới. Trên quốc huy của nước Ý chính là biểu tượng quốc gia cổ xưa nhất của nước này, gọi là Stella d'Italia, nghĩa là ngôi sao nước Ý, có hình ảnh là một ngôi sao 5 cánh. Nguồn gốc của biểu tượng này đã có từ thời Hy Lạp cổ đại, bắt nguồn từ huyền thoại về người anh hùng Aeneas và hành trình của chàng đến đất Ý sau trận chiến thành Troy. Theo bộ sử thi Iliad của nhà thơ mù Homer thì Aeneas vốn là một á thần vì chàng là con trai của nữ thần tình yêu sắc đẹp Aphrodite với một người đàn ông người phàm. Trong cuộc chiến thành Troy kéo dài hơn 10 năm, Aeneas đã lãnh đạo quân lính của mình ủng hộ thành Troy chống lại quân Hy Lạp. Tuy nhiên, mẹ của chàng cùng những vị thần Hy Lạp khác như Apollo, Poseidon đã 2 lần cứu chàng thoát trên chiến trường vì một lời tiên tri dự báo rằng Aeneas sẽ sống sót qua cuộc chiến và trở thành một vị vua sau này. Truyền thuyết về chàng tiếp tục được nhà thơ La Mã Virgil kể trong bài thơ Aeneid. Bài thơ kể rằng khi thành Troy thất thủ, Aeneas đã dẫn dắt một nhóm người dân trong thành chạy đến đất Italy. Họ được gọi là các Aeneid, chính là những tổ tiên của người La Mã sau này. Hành trình trở về của họ không hề êm ả, mà thường xuyên bị nữ thần Juno hay Hera của người Hy Lạp giáng xuống những trận bão táp cuồng phong để ngăn cản. Trong một lần tránh bão, Aeneas và thủy thủ đoàn buộc phải cập cảng Carthage của người Phoenicia. Tại đây, Aeneas đã sa vào lưới tình của nữ hoàng Dido và quyết định dừng chân tại đây cùng cai trị với nàng. Tuy nhiên, nữ thần Venus đã âm thầm phái thần báo tin Mercury đến để nhắc nhở Aeneas không được quên sứ mệnh và hành trình của mình. Nên chàng đã bí mật dẫn đoàn người của mình ra đi mà không nói lời từ biệt. Khi Dido biết chuyện, nàng đã vô cùng phẫn nộ và nguyền rủa rằng con cháu của bà ở Carthage và con cháu của Aeneas ở Rome sẽ mãi mãi là kẻ thù, rồi sau đó tự kết thúc mạng sống của mình. Câu chuyện này chính là nhằm lý giải cho cuộc chiến tranh Punic giữa đế chế La Mã và xứ Carthage sau này. Cuối cùng, Aeneas và đoàn người cũng đã đặt chân an toàn đến Italy. Chàng trở thành vua của người Latin và lập nên đế chế La Mã vĩ đại sau này tại thành Rome. Trong truyền thuyết này, nữ thần Venus đã luôn soi sáng, dẫn đường cho đoàn người của Aeneas trở về nước Ý an toàn khi họ đang lên đên trên biển cả thông qua ngôi sao Hôm. Vì thế, nước Ý còn được gọi là vùng đất của sao Hôm, và những hoàng đế La Mã như Julius Caesar cũng xem nữ thần Venus là một vị mẫu thần, là tổ tiên của chính mình. Nói về nữ thần Venus thì nàng chính là tương đương với nữ thần Aphrodite của người Hy Lạp và Ishtar của vùng Lưỡng Hà. Nàng là nữ thần của tình yêu, sắc đẹp,
tình dục, sự sinh nở và chiến thắng. Tại La Mã cổ đại đã từng có rất nhiều lễ hội và nghi lễ nhằm tôn vinh Venus. Trên thực tế, ngôi sao Venus mà Aeneas và thủy thủ đoàn nhìn thấy trên đại dương mênh mông năm xưa để trở về đất Ý chính là sao Kim, là thiên thể tự nhiên sáng nhất trên bầu trời đêm sau mặt trăng. Sao Kim đạt độ sáng lớn nhất ngay sát thời điểm bình minh hoặc hoàng hôn, do vậy mà dân gian còn gọi là sao mai hay sao hôm. Trong văn hóa phương Tây, sao Kim chính là được đặt theo tên nữ thần Venus. Ký hiệu thiên văn học của sao Kim cũng chính là ký hiệu tượng trưng cho giống cái, một hình tròn với chữ thập ở bên dưới. Ngôi sao Stella d'Italia còn được gắn liền với Italia Turrita, một hình tượng nhân cách hóa của nước Ý, một người phụ nữ xinh đẹp với ngôi sao 5 cánh đứng trên chiếc vương miện hình tường thành, biểu tượng cho sự bảo vệ đất nước. Và kể từ khi nước Cộng hòa Ý được thành lập đến nay, Stella d'Italia đã trở thành biểu tượng trung tâm trên quốc huy như một sự công nhận chính thức và hợp pháp về tính thiêng liêng của nó đối với quốc gia hình chiếc ủng này. Như vậy có thể nói, ngôi sao Stella d'Italia chính là biểu tượng sao Kim của nữ thần Venus, gắn liền với hành trình lập quốc trong truyền thuyết của chàng Aeneas, với sự ra đời của đế chế La Mã thời cổ đại, cũng như vận mệnh sáng ngời của nước Ý hiện đại ngày nay. Ok, mình hy vọng bạn đã học được một điều mới trong hôm nay và sẽ có cảm hứng để học một điều mới nữa trong ngày mai. Bạn còn biết câu chuyện thú vị nào nữa về nước Ý? Hãy cho tụi mình biết ở bên dưới phần comment và tiếp tục ủng hộ mình bằng cách nhấn 3 nút bấm này nhé. Dương và Sang rất cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại!